Xin chào, mình là Thạch Trang. Trong vlog của tuần này thì mình sẽ đưa mọi người đến một nơi rất là nostalgic, rất là kỷ niệm đối với mình và đối với những người mà xem mình từ những ngày đầu tiên. Đấy chính là thành phố Augsburg, thành phố cũ của mình. Mình rời khỏi Augsburg từ tháng 10 năm 2020 và từ đó đến giờ thì đã có rất nhiều thứ xảy ra. Mình cảm thấy là nó là cả một quãng thời gian rất là dài ấy. Và mình cũng đã chuyển nhà thêm một vài lần nữa rồi. Thế nhưng mà Augsburg đối với mình vẫn như kiểu là quê hương ấy mọi người. Mình vẫn có một cái tình cảm rất đặc biệt dành cho thành phố này và căn nhà cũ của mình, nơi mà mình bắt đầu làm YouTube. Và những người xem video của mình từ những ngày đầu tiên rất quen thuộc với căn phòng đấy. Thế nên là bây giờ chúng mình sẽ cùng quay lại căn phòng huyền thoại đấy nhé. Sáng mai nhá, đây là chỉ là diễn tập thôi. Đi ra đi. Thôi, đây chỉ là tập thôi. Bây giờ mình đi ra rồi mai mình đi. Nó không ra mọi người. Quá hào hứng rồi. Uhr 1 Abend. Ngày mai, sáng mai mình đi sớm nhá. Nhưng mà bây giờ chưa phải đi đâu. Không phải nằm mình tới đợi đâu. Ok. Mai nhá. Nächsten Tag. Đây là lần đầu tiên mà mình cho hai con mèo đi du lịch cùng với mình. Tại vì kiểu riêng hai con mèo đã nặng 10 cân rồi. Thế nên đi cùng chúng nó rất là nặng và rất là mệt. Mình đựng Stormy ở trong cái túi đựng mèo và đặt nó lên trên cái vali. Tại vì Stormy quá nặng mình không thể bê nổi. Còn Eggy thì mình đeo ở sau lưng. Xong rồi khi nào lên tàu ấy thì Stormy sẽ nhảy ra ngoài ngồi ghế vì nó rất thích ngồi ghế. Còn Eggy thì sẽ nhảy sang túi của Stormy nằm cho nó thoải mái. Romanticizing every moment of love. My heart will cave in with my head in the clouds. We don't got no time. Bọn mình phải đổi một lần tàu ở Stuttgart, sau đó lên một cái tàu khác đi tiếp đến Augsburg. Và cái đoạn này là cái đoạn rất khó khăn. Tại vì hai con mèo của mình nó đứng đợi tàu xong nó chán mọi người. Nó chán, nó lục đục xong nó đòi đi ra, nó đòi đi dạo loanh quanh. Thế nên mọi người mà đưa mèo đi chơi thì nhớ là phải mang xích mèo để mình có thể giữ được chúng nó trong tầm kiểm soát của mình nha. When can I hold you again? 'Cause lately I've been wondering how long this can take to end. When can I kiss you again? 'Cause baby it feels like forever. Hello mọi người, mình đã đến Augsburg rồi. Nhưng mà mình không kịp quay bất cứ một cái reaction gì cả. Tại mình quá mệt mỏi với hai con báo này. When can I hold you again? Hello mọi người, mình đã đến Augsburg rồi. Yes, cuối cùng mình cùng với hai con meo meo đã tới được đây. Trời ơi, may mà trên tàu chúng nó ngoan ấy, nên mọi người xung quanh cũng không kiểu dị nghị gì. Con Stormy thì nó kiểu không thích ngồi ở trong túi trong thời gian dài, mà nó phải đi ra ngoài, nó phải đi dạo xung quanh, nó phải kiểu nhìn ngắm mọi thứ. Nhưng mà được cái là nó ngoan, thế nên là xung quanh mọi người không ý kiến gì. Mình rất là mừng vì chuyến này đây là chuyến đi đầu tiên của mình cùng với hai con mèo. Trước đây thì mình nghĩ là mình không thể quản lý được hai đứa. Thế nhưng mà lần này thì mình đã đi được rồi. Ui cha thân thiện ghê. Đi ra chào hỏi luôn. Ôi em ngoan thế ạ. Mọi người, mình về đến đây rồi. Mình đã đi khỏi đây cách đây 2 năm. Tháng 10 năm 2020 là mình rời khỏi nhà mình ở đây. Và cho đến tận bây giờ mình mới quay lại. Là bao nhiêu tháng mình không biết. Mình sẽ để con số ở đây nhé, không biết tính. Bây giờ mình quay lại đây rồi. Nhưng mà nhà của bạn mình là tên là Hưng. Nhà của Hưng thì không ở đúng cái phòng của mình, mà nó ở dưới tầng 1 này. Nhưng mà thôi không sao, như thế là đã đủ giống rồi. Let's go. No. Hồi xưa ở đây có một cái thùng thuốc lá. Ở chỗ này có một cái thùng thuốc lá, nhưng bây giờ không còn nữa. Nhiều lần. I'll be your home, I'll be your distance, I'll be still, I'll stay quiet. If it's the path of least resistance,
And Westwood, we Có don't để give nói a đấy. fuck. Never, and I just Hello. put it to a Đây là vibe. nhà Wish cũ more của mẹ would bạn anh chị Tommy good or đấy. bad luck. My car Đây là nhà got cũ đấy. locked in the parking Biết không? garage. We took Biết không? an Uber straight to Cái your setup home. rồi. We lay together, Fun but boy. never too close. Góc. You know Hương I cũng có want cái you, I giá need quần you áo. the Tại vì quãng đường đi cũng khá dài, thế nên là việc đầu tiên mình đến đấy là mình phải đổ cát để cho bọn mèo đi vệ sinh. Và đến cái góc này mình lại nhớ đến cái hồi mình đón Stormy lần đầu tiên về nhà, xong mình ngồi cả đêm để đợi nó đi ị cú kết đầu tiên ấy. Mọi người ơi, nó đang đi ị nè. 'Cause I'm feeling empathy for the sympathy that you're giving me, family isn't what it used to be. I was Có một việc mà mình không thể không làm, đấy là mình sẽ đi lên trên tầng 5 đến cái phòng của mình hồi xưa. Ta-da! Đây là cái thang máy mà mình đã quay rất nhiều ở đây. Johnston. Đây là nhà mình hồi xưa, 1503. Nhưng mà bây giờ đang có người khác ở đây rồi nên mình không thể làm gì được. Nếu mà người ta nhìn qua cái lỗ kia, người ta thấy có một con bé đang đứng ngoài này quay chắc người ta sẽ ra người ta đánh mình mất. Hồi xưa mình ở đây, xong rồi ở đằng trước nhà của mình có một chị Ấn Độ. Chị ấy luôn luôn nấu ăn và mở cửa, và mùi curry các thứ bay hết ra ngoài. Trời ơi, thật là nhớ nhà quá đi. Stormy hay kiểu chạy ở cái hành lang này, mỗi lần mình mở cửa ra nó sẽ kiểu lao ra ngoài. Đây là view từ hành lang nhà mình xuống bãi xe và nhà để rác ở đằng kia. Mọi người nhớ cái video room tour xong mình dẫn mọi người đi vứt rác không? Là xuống dưới đó. Ta-da, mình đã về lại trường cũ của mình rồi. Trời ơi, thật là nhiều trauma ở đây. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào Mensa để ăn lại Mensa cũ của trường mình. Bây giờ là 1 giờ 45 phút, 2 giờ là nó đóng cửa. Ok, ăn đi. Tại vì mình đến muộn quá, thế nên là căng tin người ta đã dọn hết đi rồi. Là mình phải mua đồ ở cafeteria, cái chỗ mà bán bánh mì với cả cà phê, sữa các thứ suốt ngày ấy. Cũng hơi tiếc tại vì đồ ăn ở căng tin trường mình rất là nhiều và rất là ngon. Mà kiểu khi mình học ở Darmstadt ấy, cái căng tin nó không được như thế, thế nên mình rất là nhớ căng tin ở trường cũ. Mình đến muộn quá, thế nên là không còn nhiều đồ để ăn. Chỉ còn mấy cái salad như này thôi. Hồi xưa trong khoảng thời gian 2 năm ở Augsburg thì mình có chơi với hội sinh viên này, rồi hội IZ này. Hàng tuần cứ kiểu gặp nhau xong rồi ăn uống, nướng thịt các thứ. Hồi đấy mình cảm thấy như kiểu là cái này nó sẽ kéo dài mãi mãi. Thế nhưng mà bẵng đi một thời gian, bây giờ quay lại thì mỗi người đều ở một nơi khác nhau. Không phải là chỉ là không ở Augsburg nữa, mà là kiểu người ta ở một nơi khác trong cuộc đời của người ta rồi ấy. Và mặc dù có thể là vẫn giữ liên lạc, thế nhưng mà mình sẽ không thể nào quay trở về những cái ngày tháng đấy nữa. Mọi người hiểu ý mình không? Thế nhưng mà không sao, vì hồi đấy mình đã rất vui rồi. Và bây giờ khi mà nhìn lại thế thì mình càng cảm thấy là mình cần phải trân trọng những cái khoảnh khắc bây giờ hiện tại của mình với những người bạn hiện tại của mình hơn, để về sau nó lại là những kỷ niệm đẹp. Bây giờ bọn mình sẽ đi vào trong tòa nhà C. Tòa nhà C này là hồi trước mình học rất nhiều môn ở đây, trong mấy cái hơi gian rất to. Thì bây giờ mình sẽ đi vào đấy, hy vọng là không có lớp nào học để mình có thể vào đấy quay cho mọi người xem. Ít thôi. Nếu không nhớ thì cái chỗ màu vàng, cái phòng màu vàng kia là cái phòng hơi gian lớn nhất ở trong cái uni này. Hy vọng là sẽ không có ai học ở đấy để mình có thể đi vào trong đấy quay. Let's go. Big light. Strawberry sheets on your bed, 6 months of dreaming of you. What could we have been if things had never changed? Remember the day
My toothbrush Ở phía đằng kia còn có một cái cổng của Nhật Bản ở giữa hồ, mình không hiểu lắm, để cho mọi người xem cái chỗ đấy. Xong ở xung quanh đấy có mấy con vịt sống, bây giờ không biết còn không. Lạnh quá. Đó. Đây là cái hồ ở trong trường mình, và kia là cái cổng mà mình nói đến. Rất là random, kiểu ở giữa một cái hồ ở trường đại học có một cái cổng của Nhật Bản. Hello mọi người, đây là Hokushu Spot, là cái chỗ mà để mình chơi bóng rổ hồi xưa, mọi người nhớ không? Có rất nhiều vid mình quay ở đây. Cái vid nút bạc 100.000 sub mình cũng quay ở đây. Thế nên đây là một địa điểm chắc chắn mình phải quay lại. Và mình đang rất hy vọng là hôm nay có kiểu sân bóng rổ mở và có bóng rổ để mình chơi bóng rổ. Nếu không thì chúng mình sẽ đi lên cái chỗ mà cao cao, cái chỗ chill của mình ấy, mọi người nhớ không? Ok, let's go! Summer green No. Oh no. and the summer trees. Speed always scared me. Blue breeze to the backseat. Fell asleep right next to me. Memories come twist and bend. Hello mọi người, đây là cái sân bóng rổ mà hồi trước mình hay chơi ở đây. Kiểu giờ đây có rất nhiều người chơi, xong mình cứ join với người ta thôi. Cái sân trong nhà thì hôm nay đóng cửa mất rồi, thế nên là mình cho mọi người xem cái sân này. Sân này hồi xưa mình cũng có quay ở đây cái video favorite của mình ấy. Mình sẽ để cái video đấy ở đây. Thì mình đã quay ở cái sân bóng rổ này. Hôm nay rất tiếc là không có bóng mà không có ai chơi ở đây. Nếu mà có người chơi thì mình có thể mượn bóng của người ta được, nhưng mà lại không có ai. Xong rồi mình đã kể một câu chuyện tình cảm lạnh của mình ở trên sân bóng rổ này để entertain cho mọi người, nhưng mà về nhà edit thấy nó xàm quá, thế nên chúng mình bỏ qua. Các nhỏ hôm nay không có bóng rổ để chơi. Trời rất là đẹp, sân rất là vắng. Nhưng mà không sao cả, mình sẽ đi tiếp tục đến một hoạt động tiếp theo còn vui hơn nữa. Và một hoạt động mà kiểu mọi người recommend ở trên Instagram rất nhiều, đấy chính là chợ đồ cũ. Let's go! But it's been years since we've been over. Trời ơi, cũ thân yêu của tôi. Ở đây thì không chỉ có quần áo cũ mà còn có rất nhiều những thứ khác ở trong nhà nữa. Ví dụ như kiểu là bàn, ghế, nội thất, đồ điện tử, xe đạp. Nói chung là tất cả mọi thứ cũ mọi người đều có thể donate ra đây, và những người khác có thể mua từ đây. Quần áo ở đây thì cũng cực kỳ nhiều và hầu hết đều ở một cái tầm giá cực kỳ rẻ, dưới 5 oi. Thế nhưng mà nó lại không được phân loại và kiểu nó không phải là đồ hàng tuyển quá đẹp gì ấy. Thế nên là mình phải tìm rất lâu để có thể tìm ra được một cái gì đó. Bình thường những cái mà mình có thể tìm thấy ở đây, ví dụ như là áo khoác da này, áo blazer này, sweater này, áo len, những cái như thế thì sẽ có thể tìm thấy ở đây. Em mọi người, như kiểu là có một cao thủ nào đấy vừa rời khỏi đây, vậy mình tìm mãi mà không kiếm được cái gì để mua luôn. Không có một cái gì luôn. Chuyện này chưa bao giờ xảy ra với mình. Son cũ. Son cũ thì đánh làm sao được. Mở ra xem. Son thật này, son vintage. Nhưng mà chưa ai dùng hay sao ấy. Không tìm được quần áo, thế nên là mình quay sang tìm những thứ khác. Thế nhưng mà ở đây mình thấy có sự xuất hiện của những anh chị hoặc là bạn trông rất là cool. Thế nên là cái chợ này bị phát hiện ra rồi, và từ bây giờ tìm đồ ở đây sẽ khó hơn rất nhiều ấy mọi người.
ơi, xinh đấy. Eggy ngồi bên cửa sổ. Mua cái này. Để nào nấu cơm thơm thế. Hello mọi người, bây giờ là chiều tối rồi. Mình đang đi bộ ra tàu để đi vào trong trung tâm gặp các bạn của mình. Nhưng mà mình đi qua cái khu này, đây là khu gần nhà mình. Nó có một cái mùi rất đặc trưng ấy, kiểu mùi bò ấy mọi người. Kiểu cho dù mình có đi đâu mình không thể quên được, kiểu ý là tàu về đến đây một phát, đi ra khỏi tàu là mình sẽ ngửi cái mùi này. Nó cũng là một phần của kỷ niệm ở Oslo của mình. Nhưng mình vẫn không biết người ta làm gì trong đấy, kiểu nuôi bò, nuôi gà hay là làm gì mà kiểu lúc nào nó cũng có mùi như thế. Nhất là vào mùa xuân, mùa hè. Ok, mình phải chạy tàu đây. Hẹn gặp lại mọi người trong trung tâm nhé. When can I hold you again? 'Cause lately I've been wondering how long this could take to end. When can I kiss you again? 'Cause baby it feels like forever. Wow, Oslo đã có câu Asia. Thế là mọi người, mình đã vào trong trung tâm rồi đấy. Thì mình hẹn các bạn mình 8 giờ, bây giờ là 7:30. Mình có tầm khoảng 30 phút để ngồi đợi ở đây. Mình đang ở Königsplatz và chỗ này thì ở phía đằng này. Mọi người nhìn thấy cái McDonald's đằng đấy không? Zoom. Cái McDonald's đấy là chỗ đi làm thêm hồi xưa của mình. Mình đã làm ở đấy một thời gian rất dài. Là chỗ mà mình đi làm thêm trong khoảng thời gian dài nhất. 6 tháng mình làm ở đấy. Và mình đã kiểu trải qua những cái kinh nghiệm đi làm đầu đời của mình và những cái trải nghiệm đi làm đầu đời của mình ở cái McDonald's Königsplatz này. Gặp gỡ rất nhiều những người khác nhau, trải nghiệm rất nhiều những cảm xúc mà lần đầu tiên mình kiểu cảm thấy khi mình bước ra cuộc đời ấy mọi người. Khi mà mình về đây xong mình nhìn thấy chỗ đấy, chỉ cách đây vài năm thôi mình vẫn còn làm việc ở trong đấy, bưng bê các thứ, xong dọn nhà vệ sinh. Xong rồi mình kể cho mọi người một cái này rất buồn cười. Hồi đấy mình kiểu trẻ con mà, đi làm lần đầu tiên, xong rồi tại vì ở trong McDonald's ấy là những người đi làm ở đấy sẽ không có kiểu như là apply vào để làm một vị trí nào cả. Ví dụ như là tôi muốn vào đây để đứng bếp, hay là tôi muốn vào đây để đứng ở thanh toán quầy caster. Không phải, mà tất cả mọi người vào trong đấy đều sẽ là kiểu nhân viên của McDonald's và sẽ được chia việc hàng ngày khác nhau. Mặc dù kiểu làm lâu ấy thì ví dụ những người nhỏ như mình thì vẫn sẽ được đứng ở ngoài chứ không phải vào làm bếp làm gì cả. Thế nhưng mà ý là sẽ được phân công công việc chứ không phải là có một việc gì đấy chỉ là của mình và mình chỉ làm việc đấy mà thôi. Thế xong rồi hôm đấy có một cái bác dọn vệ sinh, bác lao công ấy, bác ấy nghỉ việc, nghỉ ốm hay là nghỉ đi chơi gì đấy mình không biết. Thế nên là sếp của mình bị thiếu nhân viên. Thế xong rồi bảo mình là ê Thạch Trang, mày đi lên lo cái phòng vệ sinh ở trên tầng nhé. Xong rồi mình kiểu cũng đi lên. Nhưng mà kiểu hôm đấy đen cho mình là cái lần đầu tiên mình làm cái công việc đấy. Thì cái phòng vệ sinh nó rất bẩn ấy mọi người, nó kiểu bẩn kinh hoàng ấy. Xong rồi có một cái phòng nó rất là có vấn đề. Mọi người biết thì kiểu đi vào vệ sinh công cộng xong mọi người mở cửa ra mọi người bị sốc không? Đấy, thì mình bị như thế. Xong mình chạy xuống mình bảo với cả sếp của mình là kiểu mình không thể dọn được cái chỗ đấy. Sếp của mình nhìn mình rất ngán ngẩm. Xong rồi bác ấy phải tự đi lên dọn cái chỗ đấy. Còn mình chỉ kiểu lo kiểu đi ra đi vào, thay giấy vệ sinh các thứ thôi. Thì đấy là mình của vài năm trước. Bây giờ thì mình đã chuyển đến một thành phố khác và làm một công việc khác. Và kiểu mình cảm thấy là mình đã đi được rất xa rồi. Và mình cảm thấy nếu mà Thạch Trang của thời điểm đấy sẽ rất tự hào về Thạch Trang của thời điểm bây giờ. Và yes, mình cảm thấy có động lực hơn rất nhiều là kiểu mình phải cố gắng hơn nữa để 4 năm sau, 5 năm sau Thạch Trang của bây giờ sẽ lại tự hào về Thạch Trang của lúc đấy. Ôi, mình rất nhớ mọi người trong đấy luôn ý. Không biết bây giờ mình quay lại kiểu các bác ở trong đấy có còn làm không, là mọi người như thế nào rồi. Mình rất muốn đi vào trong đấy. Ja, hast du gearbeitet damals? Ja, und wie geht's dir? Wie geht's dir jetzt? Deine Schwester? Deine Freunde? Wo arbeitest du jetzt?
xuống đi đã. Sao chị xuống? Annyeong. My friend nostalgia, I found you when I heard the sweet sound of the ones who I once knew so well. In a voice memo from years ago, you were laughing about some nonsense. Oh, how I miss those friends. Circumstances made it so that I'll never see their faces. Except for only what's going on behind their smile. I mean, I guess I could check in once in a while. But those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch. Chuyến đi lần này ngoài những kỷ niệm cũ thì mình cũng có thêm rất nhiều những kỷ niệm mới. Mình luôn luôn trong tình trạng đói bởi vì mình cứ phải chạy đi quay video, không kịp nấu ăn uống gì ấy. Thế nên là 1 giờ sáng hôm đấy bọn mình phải đi nấu ăn để hôm sau có cái ăn. Kiểu không bao giờ nghĩ là sẽ nhìn thấy Stormy và Eki cùng nhau trong căn phòng này. Phòng tắt ma ám bây giờ trông đã sáng sủa hơn xưa rất nhiều. Nhưng mà người ta có bật đèn này suốt không? Cho mình nghe nó cho mình như một con ma ở đây vậy. Nhưng mà cái đường vào nó vẫn ghê tại vì nó có rất nhiều cánh cửa ấy mọi người. Để mình cứ bị tưởng tượng là mình đang đi dọc cái hành lang dài hút hút đấy thôi, một cái cửa nó mở ra kiểu thế. Thế nên là mình bị sợ. Wow, thanh toán thẻ. Thanh toán thẻ học sinh. Wow, không cần phải tích chữ tiền xu nữa. Chắc hồi trước nó ở đây. Và kiểu nó ghi là nhét 50 cent hoặc 1 oi nhưng mà 50 cent không bao giờ nhét được. Và vlog tuần này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây. Cái vlog này cũng như là một cái lời tri ân của mình dành cho những người mà đã xem mình từ cách đây 1, 2, 3, 4 năm rồi. Và mọi người nhớ cái khung cảnh này, cái căn phòng này. Còn với những bạn nào mới follow mình thì đây cũng như là một cái gọi là tóm tắt sơ lược về lịch sử của kênh YouTube này để cho mọi người có thể hiểu hơn về mình. Nếu mọi người đã xem đến đây thì hãy comment cho mình hình ngôi nhà để mình biết được là những ai đã xem đến đây nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào vlog tuần sau. Bye bye. You are. Yeah. I'm Batman.